Hôm nay mình kể cho mọi người nghe câu chuyện về quạo. Quạo về nhà mình cũng được 5 năm rồi. Con em còn nhát lắm, em dữ lắm nha. Nè con, miêu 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 miêu. Em ở đây gần một tuần lễ rồi đó mà không có cho ai bắt hết trơn. Ra ăn đi con. Chủ nuôi mà không nuôi nữa cho người ta, mà bây giờ người ta cũng không bắt được, cho nên trốn ở nhà mình. Đang cố gắng chăm thử coi nó có vô được không, chứ ở ngoài đêm gió mưa nắng tội nghiệp quá. Con quạo này nó được về nhà mình cũng là do một cái câu chuyện là hai vợ chồng chủ cũ của nó nuôi nó, nhưng mà mỗi lần cãi nhau thì ông chồng lại lôi con bé quạo này ra đánh rồi quăng ngoài đường. Thì bà vợ thấy như vậy á, bà vợ mới cho cái cô ở trước cửa nhà mình. Cô đó thì không có nuôi, cổ mới lại cho cái người ở kế bên, nhưng mà nó không ở, nó phá cái chuồng, nó bỏ nó chạy. Thì ở trước cửa có cái hàng rào á, thì nó nhảy lên cái hàng rào đó, nó trên cái bụi cây đó, nó ở trên bụi cây đó không, rồi nó nhảy xuống cái vườn cây nhà mình đó. Thì nó ở dưới vườn cây, rồi mình lấy hạt, mình thấy tội quá, mình lấy hạt lấy nước ra cho nó ăn. Thì nó ở cũng được 7-8 ngày gì đó. Bữa đó là trời mưa rất là lớn luôn, hình như tới mấy tiếng đồng hồ luôn, nó đầm mưa ở trên cái bụi cây á. Trời ơi, mình thấy vậy mình không biết làm sao bắt nó xuống. Cái hai mẹ con mình leo ra bắt ghế rồi bắt nó xuống, nhưng mà nó cắn chảy máu quá trời luôn, không bắt được. Nó níu lại á, mà bụi cây đó là gai không à, không có thọt tay vô được, mà nó chui sâu vô mấy cái cây, nhánh cây quằn quèo trong đó, không bắt được. Cái thôi bó tay rồi, bất lực, đi vô tắm thay đồ. Nhưng mà xong rồi á, lại nhìn ra thấy nó nằm ướt mẹp ở trong cái nhúm cây đó, thấy tội quá. Mình quyết tâm lần nữa, mình leo ra, mình bắt ghế, mình leo lên cây này, mình quyết tâm mình chụp nó, mình lôi nó xuống. Thì nó cắn mình cũng vẫn chịu đau, chấp nhận máu chảy luôn, đến nỗi cái hàng rào bị sập xuống luôn mà. Xong rồi chủ của cái cô mà bắt nó về á, cổ mới cho mượn cái lồng nhốt nó lại. Thì mình sấy khô, mình lau khô này kia rồi, thì cuối cùng nó chịu ở nhà mình luôn. Mà khổ một cái là nó quá dữ, với lại tâm lý của nó bị nặng nề quá rồi đó. Nó ở với chủ trước, nó bị hành hạ sao đó, bây giờ nó về là nó thấy ai lại gần nó, mình cứu nó cũng không có lại gần mình nữa. Nó chấp nhận ở, nhưng mà nó ở một góc, đến giờ ăn thì nó ăn xong rồi nó chui vô một góc thôi. Nó thấy những cái con mèo cũ ở đây là nó cắn đến mức mà một con sợ quá phải nhảy qua cái nhà hàng xóm á, ở miết ở trên đó 2 năm trời luôn á. Để sau này mình sẽ lên một mình kể về cái con bé kia. Rồi đến giờ ăn là nó chạy về, nó ăn vội vội vàng vàng, ăn chưa hết nữa, không kịp uống nước nữa là nó phải nhảy đi, vì con này là thấy là cắn. Con quạo nó về nhà, nó ở với nhà mình được hơn 1 năm. Thì nó đẻ được 4 đứa, nhưng 3 đứa bị chết, còn có 1 đứa à. Thì khi mà nó đẻ, mình thấy nó sanh khó, mình ẵm nó đi bệnh viện kiểm tra siêu âm, rồi chụp X-quang rồi tùm lum hết để coi có bị con nó còn ở trong đó hay không này kia rồi đó. Thì không còn, thì mình chích thuốc khỏe cho nó. Về nhà thì nó còn 1 đứa thôi, và hai mẹ con nó ở là từ từ, nó dạng từ từ, rồi nó gần gũi mình cũng từ từ rồi đó. Rồi vừa rồi nó bị bệnh, trời ơi, nó bị bệnh nặng vô cùng luôn. Mình phải ẵm đi bệnh viện chích 10 mấy ngày. Sau đó nó không ăn pate, không ăn súp thưởng,
nó không biết ăn, nó thà nó nhịn đói luôn. Cái thế là mình phải chét cái súp thưởng vô miệng nó, mình phải giữ chặt nó cho nó liếm từ từ, một ngày ăn được có một gói súp thưởng. Thế là khi mà nó hết bệnh rồi 3-4 bữa sau nó mới ăn lại hạt được. Mà mình thấy nó hết bệnh đó mình mừng ghê luôn, tốn tiền quá trời luôn mà không hết bệnh nữa thì thôi luôn á. Thì bây giờ thì nó lại sinh hoạt là bình thường lại rồi, vui vẻ rồi. Ở với mình mấy năm thì từ từ nó mới hiền dịu lại, rồi bây giờ là mình sợ nó, mình vuốt ve nó thì nó cho, mặc dù nhiều khi nó không cho ẩm bồng lâu nhưng mà nó cho mình vuốt ve, nó cạ mình là nó chịu. Còn lúc trước hả, trời ơi, mình bước lại gần nó là nó nhảy mất tiêu rồi đó. Bây giờ mọi người nhìn thấy hai mẹ con của nó nằm ôm nhau nè, rồi nó chơi ở ngoài sân nè, thấy cũng dễ thương quá trời luôn. Nhưng mà nó đã trải qua một cái tâm lý vô cùng, mình không biết nó khủng khiếp cỡ nào nhưng mà nó rất là sợ. Cảm ơn mọi người đã ghé kênh của mình nha.